Mến chào các bạn. Hôm nay mình sẽ nói về một bậc thầy giả ngu đỉnh cao nhất trong lịch sử Trung Quốc, Tư Mã Ý. Trong thế giới Tam Quốc đầy anh hùng hào kiệt, máu lửa ngút trời, người ta thường ca ngợi Gia Cát Lượng thông minh như thần, Tào Tháo tàn nhẫn đa nghi, Lưu Bị nhân nghĩa vẹn toàn. Nhưng kẻ cười cuối cùng nắm cả thiên hạ trong tay lại chính là một ông lão nhát gan, yếu đuối, lúc nào cũng bị thiên hạ khinh thường, chính là Tư Mã Ý. Người đời cười ông nhát gan, ông cười người đời quá ngây thơ. Như câu nói nổi tiếng trong Tam Quốc Diễn Nghĩa: đại trí nhược ngu, trí tuệ lớn thường trông như ngu ngốc. Tư Mã Ý chính là hiện thân sống động của câu nói này. Ông không bao giờ phô trương, không tranh công, không nóng nảy, chỉ lặng lẽ giấu tài, nhẫn nhục chờ thời. Kết quả, nhà Ngụy sụp đổ, nhà Tấn thay thế, con cháu ông làm hoàng đế mấy đời. Đó mới là thắng lợi thật sự. Và nhớ nhé, nghệ thuật giả ngu của Tư Mã Ý không chỉ dùng để sống sót qua thời loạn lạc, mà còn cực kỳ hữu dụng trong xã hội ngày nay, nơi công sở đầy thị phi, cạnh tranh khốc liệt không kém gì chiến trường. Có câu tục ngữ: một điều nhịn, 9 điều lành. Bạn đang có suy nghĩ một điều nhịn, 9 điều nhục, hay 9 đứa ngồi lên đầu không? Chúng ta thấy có Warren Buffett, nhà đầu tư huyền thoại, người giàu thứ 5 thế giới theo Forbes năm 2025, từng nói trong một cuộc phỏng vấn với CNBC: tôi thích làm việc với những người thông minh, nhưng tôi không muốn họ thông minh hơn tôi trong lĩnh vực của tôi. Ông luôn giữ phong cách giản dị, khiêm tốn, sống ở ngôi nhà cũ từ năm 1958, ăn sáng ở McDonald's, không bao giờ khoe khoang. Nhờ giấu tài như vậy, ông tránh được vô số kẻ thù và ghen tị. Ông tập trung tích lũy tài sản khổng lồ hơn 130 tỷ đô la. Câu chuyện của Jack Ma, nhà sáng lập Alibaba cũng rất hay. Thời trẻ, ông bị Harvard từ chối 10 lần, bị KFC từ chối khi xin việc. Trong 24 người nộp đơn, 23 người được nhận, chỉ mình ông bị loại. Nhưng ông không bao giờ nổi nóng hay khoe khoang, cứ lặng lẽ nhẫn nhục, tiếp tục học hỏi. Kết quả, Alibaba trở thành đế chế hàng trăm tỷ đô, còn Jack Ma trở thành biểu tượng thành công của Trung Quốc. Hôm nay, mình sẽ cùng các bạn mổ xẻ 3 kỹ năng giả ngu bậc thầy của Tư Mã Ý. Giấu tài, nhẫn nhục và diễn xuất hoàn hảo. Áp dụng đúng, bạn không chỉ sống sót mà còn vươn lên đỉnh cao trong bất kỳ môi trường khắc nghiệt nào. Bạn đã sẵn sàng chưa? Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Kỹ năng thứ nhất, giấu tài, đừng bao giờ tỏa sáng hơn sếp. Tào Tháo đa nghi nổi tiếng khắp thiên hạ, lúc nào cũng lo Tư Mã Ý có mưu đồ lớn, muốn cướp ngôi nhà Ngụy. Tào Tháo từng mới thấy 3 con ngựa cùng ăn một miếng cỏ, liền liên tưởng đến họ Tư Mã, vì Tư Mã nghe gần với Tam Mã đồng thực. Thế là nổi sát tâm, suýt nữa giết sạch cả dòng họ. Nhưng Tư Mã Ý làm gì? Ông chẳng bao giờ tranh công, chẳng khoe khoang, chẳng hề thể hiện mình thông minh hơn chủ. Ông cúi đầu làm việc như trâu ngựa, lúc nào cũng tỏ ra sợ sệt, trung thành mù quáng, tuyệt đối không để Tào Tháo thấy chút nguy hiểm nào. Câu chuyện đỉnh cao nhất chính là Lan Cối Chi Tướng, cú quay đầu của sói. Lần ấy đi sang cùng Tào Tháo, khi nghe tiếng sấm, Tư Mã Ý cố tình quay đầu thật chậm chạp, run rẩy như người già yếu. Tào Tháo nhìn thấy liền nghĩ: lão này già rồi, mắt mờ tai điếc, chẳng còn đáng ngại nữa. Nhờ màn kịch ấy, Tư Mã Ý sống sót qua bao thanh trừng đẫm máu, lặng lẽ chờ thời. Như câu nói trong Tam Quốc Diễn Nghĩa mà người đời hay truyền tụng: đại trí nhược ngu, trí lớn thường trông như ngu ngốc. Có câu tục ngữ Việt Nam mình rất thích: cây cao thì gió lớn. Tỏa sáng quá mức trước mặt sếp hay lãnh đạo, bạn sẽ thành mục tiêu đầu tiên khi có gió bão. Bài học cho chúng ta nơi công sở: tỏ ra quá giỏi, quá nổi bật trước sếp chính là tự đào hố chung mình. Giả ngu ở đây không phải là thật sự ngu, mà là biết thì biết nhưng không nói hết, làm tốt nhưng không tranh công, để sếp luôn cảm thấy an tâm, nghĩ rằng mình vẫn là ông chủ thông minh nhất. Nhờ vậy, bạn trở thành người không thể thiếu nhưng lại không đáng sợ. Hàn Tín, vị danh tướng khai quốc nhà Hán, thời trẻ nghèo khổ, bị một tên đồ tể trẻ tuổi bắt chịu nhục chui qua Hán trước mặt cả chợ đông người. Ai cũng cười ông nhát gan, hèn nhát. Nhưng Hàn Tín không nổi nóng, không đút kiếm trả thù, chỉ lặng lẽ chịu đựng, vì biết mình đang giấu tài chờ thời.
Sau này nhờ Tiêu Hà 3 lần tiến cử, ông được Lưu Bang trọng dụng, tung hoành xa trường, đánh bại Hạng Vũ trong trận cai hạ lịch sử, góp công lớn dựng nên nhà Hán kéo dài 400 năm. Amancio Ortega, nhà sáng lập Zara, tập đoàn Inditex, từng nhiều năm là người giàu nhất châu Âu, với tài sản đỉnh điểm vượt 100 tỷ đô la theo danh sách tỷ phú Forbes. Nhưng ông sống kín tiếng đến mức khó tin, mặc đồ công sở giản dị giống nhân viên bình thường, ăn trưa ở căng tin công ty, hiếm khi chụp ảnh công khai, tránh hẳn báo chí và sự kiện xa hoa. Nhờ dấu tài không phô trương, ông tránh được mọi ánh mắt ghen tị và rắc rối, lặng lẽ xây dựng Zara trở thành đế chế thời trang lớn nhất thế giới. Nhớ nhé, ánh hào quang chỉ nên chiếu vừa đủ để người khác thấy bạn có giá trị, chứ đừng chói lóa đến mức họ muốn dập tắt ngay lập tức. Giấu tài đúng lúc, bạn sẽ đi xa hơn tất cả những kẻ thích làm màu. Kỹ năng thứ hai, nhẫn nhục, mặt dày tâm đen. Trạng Ngũ Trường Nguyên nổi tiếng sử sách, Gia Cát Lượng đang ở thế thượng phong, bèn nghĩ cách khích tướng Tư Mã Ý. Ông cho người mang đến trại Quân Ngụy một bộ váy áo đàn bà thiêu hoa lộng lẫy, kèm lời nhắn nhủ đầy mỉa mai. Tư Mã Ý nhát như cái, chỉ đáng mặc đồ này ở nhà may vá thôi. Các tướng sĩ nhà Ngụy đọc xong thư đến mức nghiến răng ken két, máu nóng dồn lên đầu, đồng loạt xin ra trận chiếm đầu quân Thục để rửa nhục. Còn Tư Mã Ý, ông cười ha hả như vừa được tặng bảo vật, vui vẻ nhận lấy bộ váy, mặc luôn lên người trước mặt toàn quân, rồi còn sai sứ giả gửi thư sang hỏi thăm sức khỏe Gia Cát Lượng. Cảm ơn quân sư tặng quà chu đáo, vải tốt lắm, mặt mát mẻ. Các tướng phe mình tức đến mức muốn ói máu, có người còn khóc vì xấu hổ, nhưng Tư Mã Ý vẫn bình thản như không, giữ vững quân tâm, tránh được trận đánh bất lợi trên địa hình hiểm trở. Kết quả, Gia Cát Lượng kéo dài chiến cục, lương hết lực kiệt, cuối cùng uất ức mà chết tại Ngũ Trường Nguyên. Như câu thành ngữ mình rất thích, nhẫn một lúc sống yên biển lặng, lùi một bước biển rộng trời cao. Còn có câu này cũng rất hay, nhẫn được việc nhỏ mới làm được việc lớn. Tư Mã Ý hiểu rõ điều này hơn ai hết. Ông biết rằng nóng nảy một phút có thể mất cả Giang Sơn. Kẻ yếu thì để cảm xúc điều khiển hành vi, nóng nảy một cái là lao đào vào tranh cãi, đánh mất cơ hội. Kẻ mạnh thì dùng hành vi che giấu cảm xúc, mặt dày một chút, tâm lạnh một chút để chờ thời. Khi bị đồng nghiệp châm chọc, bị sếp mắng oan, bị đối thủ chơi xấu, hãy cười, hãy nhẫn. Đừng để cái tôi nhỏ bé làm hỏng việc lớn. Nelson Mandela, vị tổng thống Nam Phi vĩ đại, người được cả thế giới kính trọng. Ông bị chính quyền phân biệt chủng tộc, giam cầm 27 năm trong tù ngục khắc nghiệt, chịu đủ nhục nhã, lao động khổ sai, nhưng ông không hề oán giận công khai, không để cảm xúc chi phối. Trong tự truyện Long Walk to Freedom, đường dài đến tự do, và theo Britannica, ông nhẫn nhục học hỏi, rèn luyện ý chí để rồi khi ra tù, lãnh đạo đất nước, hòa giải dân tộc, trở thành biểu tượng hòa bình thế giới, nhận giải Nobel Hòa bình năm 1993. Câu chuyện Steve Jobs sẽ gần gũi chúng ta hơn. Năm 1985, chính công ty Apple do ông sáng lập đã sa thải ông một cách phũ phàng. Ai cũng nghĩ ông sẽ tức giận, kiện tụng ầm ĩ, nhưng Jobs nhẫn nhục lặng lẽ ra đi, thành lập Nest và mua Pixar. Kết quả, Pixar thành đế chế phim hoạt hình, bán cho Disney kiếm bộn tiền. Còn ông trở lại Apple năm 1997, biến hãng từ bờ vực phá sản thành công ty nghìn tỷ đô la đầu tiên trên thế giới. Nhớ nhé, mặt dày một chút để chịu nhục, tâm đen một chút để giữ bình tĩnh. Bạn sẽ đi xa hơn tất cả những kẻ nóng nảy, dễ bị khiêu khích. Nhẫn nhục không phải là yếu đuối, mà là vũ khí sắc bén nhất của kẻ mạnh. Kỹ năng thứ ba, diễn xuất, cứu lừa thế kỷ. Khi Tào Sảng nắm hết quyền lực nhà Ngụy, Tư Mã Ý đã bị tước sạch binh quyền, ngày ngày bị giám sát chặt chẽ như tù nhân. Ai cũng nghĩ lão già này hết thời, sắp sửa về với tổ tiên. Nhưng Tư Mã Ý làm gì? Ông nằm liệt giường, giả bệnh nặng đến mức tay run lẩy bẩy, không cầm nổi bát cháo, nói năng lảm nhảm, nước dãi chảy ròng ròng, mắt mờ tay điếc, trông thảm hại như sắp tắt thở đến nơi. Tào Sảng nghi ngờ, sai người đến thăm bệnh. Thấy cảnh ấy, Tào Sảng cười thầm, lão già này sắp chết thật rồi, chẳng còn đáng lo nữa.
Thế là y buông lỏng cảnh giác, yên tâm dẫn đại quân đi viếng mộ tổ tiên ở Cao Bình Lăng. Ngay khoảnh khắc ấy, Tư Mã Ý hồi sinh thần tốc như phim hành động. Ông bật dậy, triệu tập trung thần, phát động chính biến Cao Bình Lăng chỉ trong một ngày, tiêu diệt sạch phe Tào Sản, nắm trọn quyền lực, đặt nền móng vững chắc cho con cháu thay thế nhà Ngụy bằng nhà Tấn. Đây chính là màn kịch xuất sắc nhất lịch sử, người đời hay gọi là giả heo ăn thịt hổ. Giả vờ yếu đuối, thảm hại để đối thủ chủ quan rồi tung đòn chí mạng. Như câu tục ngữ, mềm nắng ráng buông, im lặng là vàng. Tư Mã Ý hiểu rõ, đôi khi phải tự biến mình thành kẻ vô hại nhất để đổi lấy chiến thắng lớn nhất. Trong công việc, khi bị đẩy ra rì dự án, bị đồng nghiệp coi thường, bị sếp nghĩ là vô dụng, hãy cứ yếu đuối đi, hãy cứ không biết gì đi một thời gian. Đừng vội phản kháng, đừng chứng minh ngay, đợi đến lúc đối thủ chủ quan nhất, bạn mới tung chiêu quyết định, lật ngược thế cờ. Muhammad Ali huyền thoại quyền Anh trong trận Rumble in the Jungle năm 1974 ở Kinshasa. Đối thủ George Foreman trẻ hơn, khỏe hơn, đấm như búa bổ. Ali áp dụng chiến thuật Rapidov giả vờ yếu, dựa dây thừng chịu đòn liên tục, trông như sắp gục, khiến Foreman đấm mệnh lử. Đến hiệp 8, khi Foreman kiệt sức, Ali bất ngờ phản công knock out đối thủ, giành lại đai vô địch thế giới. Cả thế giới kinh ngạc vì màn diễn xuất đỉnh cao ấy. Ingvar Kamprad, nhà sáng lập IKEA, từng là một trong những người giàu nhất thế giới, tài sản đỉnh điểm hơn 40 tỷ đô la theo Forbes trước khi qua đời năm 2018. Nhưng ông sống giản dị đến khó tin. Bay hạng phổ thông, đi xe buýt, ăn ở căng tin công ty, mặc đồ cũ kỹ, trông như một ông lão bình thường. Ông cố tình giả nghèo để tránh những chú ý từ thuế má, báo chí và đối thủ, tập trung vào xây dựng đế chế IKEA thành gã khổng lồ nội thất toàn cầu. Diễn xuất không phải là dối trá mà là nghệ thuật sinh tồn bậc cao, chấp nhận hình ảnh thảm hại nhất thời để đổi lấy chiến thắng lâu dài. Đó mới là đỉnh cao của kẻ thông minh. Áp dụng đúng, bạn sẽ là người cười cuối cùng trong mọi cuộc chơi. Tóm lại, giả ngu của Tư Mã Ý không phải là ngu thật đâu, mà chính là trí tuệ bậc thầy, đỉnh cao của sự khôn ngoan. Mang thiên quá hại, giấu trời quá biển, giấu tài để tránh gió bão, nhẫn nhục để giữ lửa trong lòng, diễn xuất hoàn hảo để lừa cả thiên hạ. Nó đòi hỏi sự kiên nhẫn kinh khủng. Cái đầu luôn lạnh như băng, không bao giờ để cảm xúc nóng vội làm hỏng đại sự. Như câu tục ngữ Việt Nam mình rất tâm đắc, người cười cuối cùng mới là người cười hay nhất. Tư Mã Ý đã cười to nhất, vì ông hiểu rằng trong cuộc đời đầy thị phi, kẻ nóng nảy thường thua, còn kẻ biết mềm nắng ráng buông mới nắm được thiên hạ. Áp dụng đúng lúc, bạn sẽ không chỉ sống sót mà còn vươn lên đỉnh cao trong bất kỳ môi trường khắc nghiệt nào, từ công sở đầy drama đến cuộc sống cạnh tranh khốc liệt. Nhìn xem Abraham Lincoln, vị tổng thống vĩ đại nhất nước Mỹ, trước khi vào Nhà Trắng, ông bị báo chí chế giễu thậm tệ, bị gọi là khỉ đột, thằng nhà quê xấu xí, bị thất bại liên tục trong sự nghiệp chính trị. Nhưng ông nhẫn nhục, giấu tài, không bao giờ đáp trả nóng nảy. Chính sự kiên nhẫn ấy đã giúp ông lãnh đạo đất nước qua nội chiến Mỹ, bãi bỏ chế độ nô lệ và trở thành biểu tượng bất tử. Bạn có biết Oprah Winfrey từ cô bé nghèo khó, chịu đủ phân biệt chủng tộc, bị lạm dụng thời thơ ấu, bị sa thải khỏi công việc phát thanh viên đầu tiên vì không phù hợp với truyền hình, nhưng bà không nổi nóng, không tranh biện, cứ lặng lẽ nhẫn nhục, học hỏi và diễn xuất bình thường để chờ thời. Kết quả, bà trở thành nữ tỷ phú da màu đầu tiên, đế chế truyền thông khổng lồ, tài sản hơn 2,5 tỷ đô la theo Forbes năm 2025. Bạn thấy chưa? Giả ngu đúng cách chính là vũ khí bí mật của những người thành công thực thụ. Còn bạn thì sao? Bạn đã từng phải giả ngu bao giờ chưa? Để bảo vệ bản thân khỏi drama công sở, để chờ thời cơ thăng tiến, hay chỉ đơn giản là để yên thân giữa đám đông thị phi? Hãy kể mình nghe câu chuyện của bạn ở phần bình luận nhé. Mình rất muốn đọc và cùng trao đổi. Nếu thấy video hay thì nhớ like mạnh tay, share cho bạn bè cùng xem, và đừng quên đăng ký kênh cùng mình xem nhiều video hay nhé. Chúc các bạn luôn luôn khôn ngoan, luôn bình tĩnh và luôn sống sót qua mọi giông bão, và đặc biệt luôn là người cười cuối cùng. Hẹn gặp lại bạn ở video sau nhé.